Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn cách tháo lắp và thay bàn phím của laptop Notebook 15S. Đây là tổng quan của máy. Đây là bàn phím mới. Bàn phím này bên mình thay thế là bảo hành 12 tháng 1 đổi 1. Rồi, bây giờ mình tiến hành bắt đầu tháo máy. Rồi, cũng như những dòng máy khác, mình lật mặt sau của máy. Đây có một con ốc này là thợ đã tháo ra rồi, nó mắc rồi nè. Rồi mình kiểm tra bên đây nó có con ốc bên đây. Dưới con tem này. Rồi, bắt đầu mình tháo ốc này ra. Bước kế tiếp mình tháo cái thanh cao su này ra. Ở dưới thanh cao su này sẽ có ốc. Ok, tục thanh cao su phía dưới. Ok, rồi tiến hành mình tháo ốc. Đây có hai loại ốc, nó có ký hiệu cho mình. Đây kích cỡ của ốc 2.5 x 6 là 2.5 phân x 6 phân. Và con ốc bên đây là 2 phân 2 x 6. Đây là ốc 2.5. Và đây là ốc 2.0. Ok, rồi mình tiếp tục. Đây có một lớp keo, lớp bọc. Đây, ta tháo ốc ra. Rồi. Kiểm tra mặt dưới mình đã tháo toàn bộ ốc, hết ốc rồi. Giờ tiến hành mình tách giữa mặt C và mặt D. Ngay chỗ này là điểm tiếp xúc giữa hai mặt. Đây mình dùng cái thanh lý mình nại nhẹ lên. Bên này mình ngưng lại các bạn, sợ nó trúng, nó gãy cái jack audio. Mình tiếp tục mình nại phía bên đây. Rồi mình đầu mình nhắm nhẹ lên. Rồi cái này mà dòng này là gửi từ cái mặt D trước nên mình gập máy lại luôn. Mình tiến hành dùng tay mình tách lên. Ok, về lại ra mặt D. Rồi các bạn có muốn vệ sinh máy vô keo tản nhiệt thì chúng ta chỉ cần tháo cái jack pin này ra. Này mình dùng tay các bạn, hạn chế dùng cái nhíp để nó chạm chập. Đây. Và dưới đây là con siêu. Các bạn cần vô keo tản nhiệt vệ sinh máy thì chúng ta mở ốc này ra. Cái máy này đã qua thợ rồi, đã tháo gấp lại thiếu một con ốc ngay đây. Ok, mình sẽ lấy cái miếng nhôm tản nhiệt nó lên. Đây là keo tản nhiệt của nó đây. Đây là phần siêu, dòng này con C gông. Các bạn thấy cái máy châu Á mà men nhỏ xíu không? Hàng dành cho châu Á mình nó vậy đó các bạn, hàng giá rẻ. Nhiều quý khách người ta chú trọng bề ngoài quá mà người ta không có chú trọng cái ở bên trong. Lý do là khách hàng đâu có biết bên trong nó như thế nào, chỉ có những người thợ mới biết thôi. Rồi bây giờ mình sẽ thay bàn phím này cho khách. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách thay bàn phím tiếp theo. Rồi các bạn muốn gỡ
ra hết là mình phải gỡ toàn bộ ra hết những cái men, những linh kiện đây. Rồi tiến hành mình mở, mình tháo cặp wifi ra trước. Nói chung cái này cái nào trước cũng được, thuận tay các bạn thôi. Rồi tiến hành mình tháo cục pin ra. Rồi sau khi mình tháo hết ốc, mình nhấn nhẹ cục pin lên, ta lấy ra được cục pin của máy. Bước kế tiếp mình tháo cái M2 luôn. Đây cái ổ chứa Windows và dữ liệu của các bạn này, chữ này chữ mới. Rồi bước kế tiếp mình tháo toàn bộ jack cáp màn hình, cáp cấp nguồn và tín hiệu. Cáp này cáp gì? Đúng rồi, cáp jack nguồn. Cái này là cáp jack nguồn, này cáp USB, mình tháo ra luôn. Rồi mình cũng phải tháo bò luôn. Đây mình hướng dẫn các bạn tháo toàn bộ máy này, rồi một hồi chúng ta sẽ ghép lại một cách hoàn chỉnh. Còn các bạn các cần vệ sinh máy thì chỉ cần tháo cái tản nhiệt ra là xong rồi. Rồi nó lấy được bo, mình dỡ cái cáp bằng phím, mình dỡ cáp chuột. Rồi tiếp tục mình tháo cái cáp jack của audio và đồ đọc thế nhớ này luôn. Ok, rồi đây là cáp của cái lo, jack lo, mình nắm ngược lên. Ok, rồi tiến hành mình tháo toàn bộ cái men ra khỏi máy. Đây theo dấu mũi tên nó có ốc đây, mình tháo ra. Ok, ok, rồi xong. Vậy là mình lấy được cái men ra. Đó, đây là cái men bò, nó có nhiều đây. Rồi mình để qua một bên, tiến hành mình tháo những con ốc của cái bản lề này ra luôn. Rồi mình mở cái bản lề này lên. Ok, bên đây luôn. Rồi mình sẽ mở cái cáp jack cáp nguồn và cái cáp màn hình. Rồi giờ đã hoàn chỉnh. Mình nhấn nhẹ cái mặt xe bằng phím lên. Ok, giờ chúng ta lấy hoàn toàn cái mặt xe này ra. Màn hình mình để qua một bên. Đây mình muốn thay bàn phím để bắt buộc mình tiếp tục, mình phải tháo cái cặp lo lên đây luôn. Rồi mình lấy toàn bộ cái bộ lo ra. Đây cái đế này mình tháo ra luôn. Đây xong. Rồi tiếp tục mình tháo cái keo cắt điện của cái bàn phím ra. Mình đã lấy ra được cái miếng cao su cắt điện. Rồi ở đây là cái mặt nhôm của máy, cái mặt. Rồi đây là cái mặt nhôm bảo vệ bàn phím. Bây giờ mình muốn tháo ra được bàn phím thì đây có những cái chân nhựa nè, mình sẽ cắt những cái chân nhựa này ra, mình mới lấy được bàn phím ra. Rồi mình tiến hành mình tháo cổng ly ra ngoài luôn cho an toàn. Ok, rồi mình dùng cái kìm và cái lưỡi dao mình cắt toàn bộ những cái chân nhựa của cái miếng nhôm này ra.
Rồi cái chân này sát quá, mình dùng cái lưỡi dao. Ok. Rồi, tiếp tục mình nhắm lên. Sẽ dưới ngay chỗ mặt của con chuột, mình tháo ra luôn. Rồi bắt buộc chúng ta phải lấy con chuột này ra luôn. Rồi tiếp tục rồi, vậy là mình đã hoàn thành lấy ra được cái mặt nhôm của cái bàn phím này ra. Để tránh sai lầm, mình sẽ làm dấu các vị trí cái chân nhựa. Rồi sau khi mình đã làm dấu các vị trí cái chân nhựa của cái bàn phím, rồi tiến hành mình cắt những cái chân nhựa ở đây. Cái chỗ này mỏng quá, cái kìm mình không tới nên ưu tiên mình cắt những cái chân bự. Rồi sau khi mình cắt những cái chân bự hết rồi, những chân nhỏ thì chúng ta nại ra lên luôn, nên do nó mỏng nó nhỏ nên chỉ xước lên nhẹ thôi. Ok, những chân nhỏ mình không cần cắt. Rồi vậy là mình đã tiến hành lấy ra được cái bàn phím của máy. Giờ tiến hành mình bắt đầu vệ sinh cho sạch cái dĩa này đi. Rồi bắt đầu mình tiến hành mình thay bàn phím mới. Đây con tem bên mình, thời gian bảo hành là 12 tháng 1 đổi 1. Rồi mình tiến hành để bàn phím vào đúng vị trí. Rồi mình dùng bàn phím cũ để mình so những cái chân nãy mình làm dấu để mình hàn cho đúng vị trí. Đây mũi hàn nhựa. Giữ cáp bàn phím này lại. Rồi bắt đầu mình hàn. Rồi sau khi mình hàn những cái chân cơ bản theo cái bàn phím cũ, bàn phím zin của khách là bàn phím không có led. Đây mình thay thế cái bàn phím mới là có led. Đây là cái bản led, đèn led của bàn phím. Rồi mình tiến hành mình dán led cho khách. Đây miếng bọc bảo vệ mình xé ra rồi mình để
vào đúng vị trí. Ok, chỗ này dưới đây nó có keo sẵn nên mình khỏi dán keo, chỉ cần mình để canh đúng vị trí. Rồi xong. Rồi tiến hành mình để cái miếng nhôm bảo vệ bằng phím lên. Ok, mình bóp cho nó sát ngàm hết, cho chân nhựa nó xuống hết rồi tiến hành mình hàn lại. Tiến hành mình sẽ hàn cái mặt nhôm này lại cho nó cứng. Hai cái này hơi bị mất thời gian rồi rất là cực công, nên chi phí thay bàn phím này tiền công rất là cao nha các bạn. Và chi phí cao là lý do là mình tháo nguyên cái men ra của khách, nó dễ nguy hiểm. Rồi sau khi mình đã hàn các chân nhựa, mình kiểm tra bằng phím mình gõ coi nó đã cứng chưa. Ok, đã cứng. Giờ tiến hành mình dán lại cái miếng keo cách điện này. Rồi rồi tiếp tục mình bắt ốc. Ok, ở đây mình sẽ gắn cáp của con chuột trước để đúng vị trí và đè ngàm xuống. Ok, và đây bằng phím. Ok, kế tiếp mình cho cái dắt nguồn vào. Rồi mình gắn cái cổng port USB luôn. Rồi bước kế tiếp mình sẽ cho cái lo vào.
dặn ốc cố định lo lại. Ok, mình lòn dây lo lại cho gọn. Rồi xong, đã đúng vị trí. Rồi mình tiến hành gắn cái bo jack audio. Gắn cáp bo. Và đây là cái đế sạc pin. Tiến hành mình gắn cái jack lo vào để từ trên để xuống. Ok, cáp tín hiệu USB và kết nguồn. Ở đây mình lòn cái dây cáp nguồn lại. Để sát vô. Ok, đây là jack của cái đế sạc pin, mình nhấn vô luôn. Rồi đây là cái cáp led của cái bàn phím. Mình mở này ra, mình nhấn cái cáp led vô. Ok, mình dán lại cáp bàn phím để đúng vị trí vô ngàm, rồi chúng ta đè cái ngàm lại. Ok, này là xong, hoàn chỉnh. Mình kiểm tra coi còn thiếu sót gì không. Rồi sẵn tiện đây còn cái M SATA mình gắn vô luôn. Rồi nó tương đối hoàn thiện. Pin mình sẽ gắn vô sau. Đây là cái eo tản nhiệt cũ của khách, nó cũng khô rồi, mình tiến hành vệ sinh đi. Rồi mình vô keo tản nhiệt miễn phí cho khách. Ok, rồi xong. Rồi tới đây mình tạm thời chưa gắn cái tản nhiệt lại cho khách. Còn lấy màn hình, còn cho màn hình vào, ưu tiên vô hai cái ngàm này trước. Rồi để đúng vị trí. Đè xuống cho vô ngàm. Ok, ở đây các màn hình mình lòn cũng cho vô ngàm. Ok, gắn lại, gắn cho sát và đúng vị trí. Chúng ta đè ngàm lại, và đây bản lề chúng ta để xuống cho đúng vị trí. Ok, tiến hành mình bắt ốc. Rồi tiếp theo đó mình lòn cái dây cáp wifi, gắn card wifi vào. Dây cáp wifi này nằm ở phía dưới các bạn. Mình sẽ lòn lại.
phía dưới. Rồi mình cho vào đúng vị trí cũ hết. Dăng lại ốc của bản lề. Chỗ nào có mũi tên thì mình dặn, chỗ này không có là ốc dặn ngoài. Tiếp tục mình gắn card wifi vào. Rồi kiểm tra tổng thể còn thiếu gì không. Rồi đã hoàn chỉnh, mình tiến hành lắp cái tản nhiệt của khách vào. Con ốc này nằm bên đây. Ok. Rồi xong. Bước cuối cùng mình nhấn cục pin vào và đè xuống. Tiến hành bắt ốc. Rồi, ok. Bây giờ mình kích nguồn thử con máy còn hoạt động tốt hay không. Ok, máy đã lên hình. Tiến hành mình tắt máy đi. Rồi, tiến hành mình cho mặt đề của máy vào. Mình cho ưu tiên các cái ngàm này vô trước, ngay vị trí các ngàm phía trên này vô trước. Rồi ok, chúng ta bật cái màn hình ra. Nếu đúng là chúng ta chỉ cần bóp với mặt C và D lại là cho vô ngàm. Rồi cuối cùng là mình bắt ốc thôi. Đây nãy của khách bị mắc một con, mình tiến hành mình thay một con khác vào cho khách. Rồi mình dán keo vào cho khách.
Rồi do nãy mình nắm lên keo bị giãn dư, này muốn đẹp bắt buộc mình phải cắt bỏ cái khúc dư đi do keo nó giãn. Ok, rồi bên đây cũng vậy. Rồi xong đã hoàn thành. Mình đã hướng dẫn các bạn cách tháo lắp hoàn chỉnh cái laptop HP Notebook 15S này và thay bàn phím này. Bây giờ chỉ còn vào pin test lại cho khách và bàn giao thôi. Chân thành cảm ơn các bạn, chúc các bạn thành công. Ok, bye bye các bạn.